Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi vừa về phòng, Hoắc Vũ Hạo đã phát hiện ra bạn cùng phòng của mình đã đến. Sau một số tranh cãi, hai người chỉ có thể dùng thực lực để nói chuyện. Phương Đông vô cùng tự tin về khả năng của mình. Bởi vậy, mặc dù trời đã về khuya, nhưng cả hai vẫn quyết xử lý xong chuyện này. Rất nhanh, một cuộc chiến liền diễn ra. Sau một hồi va chạm, bằng vào kỹ năng thần kỳ của mình, Hoắc Vũ Hạo đã chiến thắng. Phương Đông mặc dù vẫn cho là hắn may mắn, nhưng tạm thời nàng đã có thể chấp nhận người bạn này. Sáng hôm sau, cả hai đến nhận lớp của họ do lão sư Chu Y chủ nhiệm. Ấn tượng ban đầu của tất cả mọi người là vị lão sư này vô cùng bá đạo. Vừa buổi học đầu tiên đã loại trực tiếp được mấy chục tân sinh vì không làm theo yêu cầu của bà. Không những vậy, cách huấn luyện cũng vô cùng hà khắc. Cả lớp tân sinh phải chạy 100 vòng quanh quảng trường. Đương nhiên, chuyện Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông mới nhập học đã đánh nhau cũng được vị lão sư này biết đến. Bởi vậy, cả hai có ít thời gian chạy hơn tất cả các bạn khác. Hoắc Vũ Hạo là người yếu nhất trong cả lớp, hắn suýt bị loại khỏi danh sách nhập học thì Vương Đông đã trợ giúp để hắn vượt qua bài huấn luyện này. Cũng từ đó, cả hai dần trở nên thân thiết hơn. Sau đó, trong quá trình học, Chu Y biết được Hoắc Vũ Hạo có thuộc tính tinh thần vô cùng hiếm thấy. Khi bà được trực tiếp cảm nhận kỹ năng linh hồn tham chắc cộng hưởng vô cùng hữu ích của hắn, Chu lão sư đã tìm đến hắn và nói sẽ đưa hắn đến một nơi. Không lâu sau, dưới sự dẫn dắt của Chu Y, hai sư đồ đã có mặt ở một đại sảnh lớn. Đây chính là hệ hồn đạo của học viện Sử Lai Khắc. Trong lòng Hoắc Vũ Hạo lúc này đã tràn ngập nghi hoặc, Chu lão sư dẫn mình đến khu vực thí nghiệm hồn đạo khí làm gì? Bà ấy muốn gì đây? Chu Y dĩ nhiên là không giải thích gì với hắn mà tiếp tục đi vào bên trong khu vực thí nghiệm. Vừa vào cửa, Hoắc Vũ Hạo liền phát hiện bên trong khu vực thí nghiệm đều được làm bằng kim loại. Hơn nữa, những loại kim loại này từ trước đến giờ hắn chưa từng thấy qua, tất cả đều có màu nâu kỳ lạ. Chu Y có vẻ thường xuyên đến đây, mọi thứ đều hết sức quen thuộc, giống như ngựa quen đường cũ, một mạch dẫn Hoắc Vũ Hạo đi hết hành lang, đến phòng thí nghiệm số 12 ở cuối dãy mới ngừng lại. Chân tay Chu Y lúc này xuất hiện một khối lệnh bài lục giác màu bạc, bà đặt lệnh bài lên phía trước cửa phòng thí nghiệm. Một màn thần kỳ xuất hiện, trên cửa đột nhiên xuất hiện một lỗ hổng, vừa đủ để bà đặt lệnh bài vào. Hoắc Vũ Hạo dường như cảm giác được có vài tia hồn lực xuất hiện. Sau khi lệnh bài được đặt vào lỗ hổng thì từng tiếng tích tắc vang lên, cửa phòng thí nghiệm số 12 đã mở ra. Vừa bước vào phòng, Chu Y đã gọi to tên Phạm Vũ. Sau khi âm thanh vừa chấm dứt, một lão sư trung niên có thân hình cao lớn nhíu mày, đi nhanh về phía bọn họ, vừa đi vừa lên tiếng. Chu Y, bà đến đây làm gì? Chu Y có vẻ hưng phấn nói. Còn nhớ lần trước ngươi nói gì với ta không? Phạm Vũ vẻ mặt khổ sở đáp. Ta nói với bà rất nhiều thứ, làm sao mà nhớ hết? Nếu không có chuyện gì thì bà về trước đi, ta còn đang bận làm thí nghiệm. Chu Y lão sư đứng trước các học viên thì hết sức bá đạo. Vậy mà lúc này ở trước mặt người trung niên tên Phạm Vũ này thì điềm đạm hơn rất nhiều. Ý ta là cái chuyện lần trước ngươi nói đấy, cái giả thuyết khi hồn sư có thuộc tính tinh thần thi triển hồn đạo khí ấy. Bà vừa nói xong, hai mắt Phạm Vũ đã sáng lên rực rỡ, ánh mắt vô thức chuyển sang Hoắc Vũ Hạo ở bên cạnh nói: Vũ hồn của hắn có thuộc tính tinh thần à? Chu Y gật đầu trả lời: Chính xác, hắn là Hoắc Vũ Hạo, là tân sinh năm nay, vũ hồn bản thể, linh mâu, thuộc tính tinh thần. Phạm Vũ chăm chú quan sát Hoắc Vũ Hạo mấy lần rồi lắc đầu nói: Không ổn, thân thể và hồn lực của hắn quá yếu, e rằng hồn đạo khí có uy lực thấp nhất hắn cũng không sử dụng nổi. Chu Y nghe đến đây không muốn giải thích nữa, nàng trực tiếp kêu Hoắc Vũ Hạo show ra kỹ năng của mình cho Phạm Vũ xem. Chỉ cần vài giây ngắn ngủi, Phạm Vũ đã thấy được sự ảo diệu từ tinh thần tham chắc của Hoắc Vũ Hạo, đôi mắt bình tĩnh nhất thời nổi lên từng gợn sóng. Sau đó, ông gọi một thiếu niên tên Thái Đầu đến phối hợp với kỹ năng của Hoắc Vũ Hạo thực hiện một thí nghiệm. Tuy nhiên, phạm vi dò xét tinh thần tham chắc cộng hưởng chỉ có hơn 30 thước, Phạm Vũ có chút thất vọng. Lúc này, Vũ Hạo nói cho ông biết khi hồn lực của mình gia tăng thì phạm vi cũng tăng lên. Rõ ràng Phạm Vũ không thể tin được điều này, mặc dù rất tiếc nuối, nhưng ông vẫn nói khi nào phạm vi bao quát của hắn tăng đến 100 thước thì đến nơi này tìm ông. Sau đó, trong lúc Chu Y và Phạm Vũ thảo luận thì Hoa Thái Đầu đã dẫn Hoắc Vũ Hạo đi tham quan xung quanh và nói sơ qua cho hắn về hồn đạo khí. Trước khi Hoắc Vũ Hạo cùng Chu lão sư quay về, bà đã thật tâm nói với hắn: Vũ Hạo, lúc nãy những lời Phạm Vũ lão sư nói, ngươi hẳn là đã nghe rõ. Ta chỉ có thể nói cho ngươi biết thế này, trong học viện hắn là đại sư chế tác hồn đạo khí đệ nhất, nếu ngươi có thể làm đệ tử của hắn, tương lai nhất định không thể đo lường được. Bất quá, trước tiên ngươi phải có khả năng ở lại học viện này đã. Tối đó trở về phòng, Hoắc Vũ Hạo suy nghĩ rất nhiều, hắn cảm thấy cái gọi là hồn đạo khí vô cùng kỳ diệu. Hơn nữa, khi gia nhập đường môn, mọi người đã nói hắn phải học thêm bên hệ hồn đạo mới có thể giúp đường môn quật khởi. Sau cùng, ánh mắt Hoắc Vũ Hạo dần trở nên kiên định, hắn quyết định bằng mọi cách phải nâng cao thực lực để gia nhập hệ hồn đạo học chế tạo hồn đạo khí. Đến đây thì cũng hết tập 4 Đấu La Đại Lục phần 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.